Xin tất cả mọi người, chào mừng mọi người đến với kênh YouTube của mình Crochet by Trang My. Và trong cái video ngày hôm nay thì mình sẽ dẫn các bạn cách móc một chiếc lovely kẹo ngọt như thế này nhá. Trông rất giống một chiếc kẹo, đúng không ạ? Nguyên liệu mình sử dụng ở đây đó là sợi cotton Việt Nam 1mm và mình sẽ chập 2 sợi ạ. Và sử dụng kim móc là kim 2.5mm. Các bạn cũng có thể thay đổi ạ. Ngoài ra thì mình cần sử dụng đến kéo và kim khâu nữa. Đầu tiên thì các bạn sẽ tạo vòng tròn ma thuật giúp mình nhé. Mình sẽ lấy 2 mũi bính. 2 mũi bính này mình sẽ coi như là một mũi kép. Và các bạn sẽ móc giúp mình là 12 mũi kép nữa nhé, vào cái vòng tròn này. Và mình sẽ có là 13 mũi kép tính cả 2 mũi bắt đầu. Đây ạ. Thì mình sẽ cứ móc mũi kép đơn như thế này cho đến khi đủ số mũi ạ. Sau đó thì các bạn sẽ kéo cái đầu dây này cho nó vòng tròn này nó nhỏ lại nhá. Mình quen tay mình đã kéo nó rồi. Sau đó thì mình sẽ nối một trượt vào cái mũi kép đầu tiên này. Trượt vào mũi kép đầu tiên. Và các bạn sẽ chuyển sang cái sợi màu nâu hoặc là cái sợi khác tùy các bạn phối màu ấy ạ. Đó là xong hàng thứ nhất ạ. Hàng thứ hai thì các bạn sẽ móc giúp mình là một mũi bính này, mình coi là một mũi đơn, rồi mỗi một cái mũi móc này các bạn sẽ móc giúp mình là một mũi đơn nhé. Một mũi đơn vào mũi đầu tiên ạ. Sau đó các mũi tiếp theo mình cũng sẽ móc một mũi đơn vào mỗi mũi móc ạ, mình không tăng mũi ở hàng này. Các bạn lặp lại cho đến khi hết hàng nhé. Đến hết hàng mình cũng sẽ nối một trượt vào mũi đơn đầu tiên và đổi sang cái màu trắng ạ. Như thế này. Hàng thứ ba các bạn sẽ tăng gấp đôi số mũi giúp mình. Đầu tiên là 2 mũi bính này, mình coi là một mũi đơn và coi là một mũi kép. Với mỗi cái mũi đơn này các bạn sẽ móc 2 mũi kép vào một chân giúp mình. Thế ạ, cứ 2 mũi vào một mũi nhé. Các bạn lặp lại cho đến hết hàng. Đến hết hàng thì để đủ mũi các bạn sẽ móc thêm một mũi kép nữa vào cái mũi chân trượt của mình ấy. Nó tương đương với lại cái mũi này và 2 cái mũi bắt đầu mình cũng coi như là một lần tăng mũi ạ. Sau đó thì mình sẽ móc trượt và chuyển sang chỉ sợi màu nâu ạ. Và xong hàng 3. Hàng thứ tư thì mình sẽ móc một hàng mũi đơn không tăng mũi. Đầu tiên là một mũi bính này, các bạn coi như là một mũi đơn vào mũi này rồi, thì cứ mỗi một mũi móc các bạn sẽ móc một mũi đơn. Mũi đầu tiên, mũi tiếp theo. Các bạn cứ móc như vậy cho đến khi hết hàng và móc chuột và chuyển màu nhé. Đến hàng tiếp theo thì cứ hàng trắng thì các bạn sẽ tăng mũi nhé. Hàng này mình sẽ móc là 2 mũi bính coi là một mũi kép này. Sau đó các bạn sẽ móc 2 mũi vào chân đầu tiên. Cứ mỗi hàng sẽ được tăng thêm 13 mũi ở các hàng trắng. Thì tiếp theo mình sẽ là một kép vào một mũi đơn, rồi lại đến một mũi tăng. Các bạn hiểu đơn giản là khi mà mình có ở đây là 26 mũi mà mình tăng thêm 12 mũi thì cứ 2 mũi mình phải tăng thêm một mũi, tức là cách một chân thì sẽ móc 2 mũi vào một chân để tăng. Và cứ như thế thôi, những cái lần sau các bạn cũng sẽ tăng tiếp tục như vậy. Và mình tăng thêm 13 mũi nữa thì mình cũng sẽ phải cách ra chỗ này sẽ là 2 mũi, 2 chân, sau đó thì mới là 2 mũi vào một chân, rồi sau đó là 3 và 4. Chỉ là mình sẽ chia đều cái vị trí tăng mũi thôi. Thì các bạn sẽ cứ lặp lại như vậy cho đến khi hết hàng. Đến hết hàng thì nếu mà các bạn muốn móc cái mảnh này to hơn nữa ấy, thì mình cũng sẽ chuyển màu và móc tiếp. Còn ở đây thì mình sẽ không móc thêm nữa mà mình sẽ móc luôn sang cái hàng đường viền.
thì mình sẽ móc một trượt bình thường thôi, không chuyển màu. Tiếp đến mình sẽ móc là 5 mũi bính, 3, 4, 5 mũi bính. Vì cái mũi này đầu tiên, mũi kép này vẫn coi như một mũi móc, thì cái chân các bạn sẽ tính mũi từ cái chân đầu tiên này. Các bạn sẽ móc 5, các bạn sẽ lấy mũi vào đây và móc 5 mũi bính ạ. 5 mũi bính bằng màu nâu nhá. Các bạn sẽ giữ nó ra đằng sau. Rồi mình sẽ lại lấy cái mũi bính của mình lên. Các bạn sẽ móc sang cái chân tiếp theo, tức là cái chân màu nâu rồi thì chân tiếp theo một trượt, rồi sau đó là 5 bính. Mình cũng sẽ giữ nó ra đằng sau để không bị vướng, và lấy cái màu nâu lên. Rồi các bạn cũng sẽ trượt vào chân tiếp theo sau cái chân móc mũi trắng đó, và móc 5 mũi bính. Rồi tương tự lại đến chị trắng, lại một trượt vào chân tiếp theo, rồi 5 mũi bính. Cứ tương tự như vậy nhá, nó sẽ xoắn vào nhau như thế này. Thì các bạn sẽ móc cho đến phía hết hàng nhá. Đến cái lúc cuối hàng ấy nhá, thì cái màu trắng của mình này mình sẽ trượt vào cái vị trí mà mũi trượt khi mà đầu tiên ấy. Sau đó thì còn cái 5 cái mũi bính của màu nâu thì các bạn sẽ nối tiếp nó vào cái chỗ mà bắt đầu của cái màu nâu này. Thì đến đây mình sẽ không trượt mà các bạn sẽ cắt chỉ, và mình sử dụng kim khâu để luồn nó sang. Tại cái vị các bạn nhìn nhá, tại cái vị trí mà mình bắt đầu lên mũi bính đầu tiên của cái màu nâu ở đây, mình sẽ đưa ra đằng sau ở đó như thế này, để các bạn sẽ nhìn ngay cả cái vị trí bắt đầu kết thúc hàng ấy, cái sự xoắn này của mình nó được liên tục ạ. Và sau đó thì các bạn sẽ giấu chỉ đi là mình xong nhá. Như vậy là mình đã hoàn thiện xong chiếc lót ly này rồi ạ. Chúc các bạn thành công nhé. Và đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của mình, Crochet với Trang My, nếu các bạn thích cái video của mình. Cảm ơn các bạn rất là nhiều ạ.